Xin kính chào quý vị đang đến với chương trình giải thích thời sự cùng nhà báo Lê Phan. Xin kính chào nhà báo ạ. Xin chào anh Huy Trường và xin kính chào quý vị khán thính giả Little Sài Gòn Radio và Hồn Việt TV. Kính thưa quý vị và thưa nhà báo Lê Phan, tin tức thì cũng đã xảy ra vào hôm thứ Hai rồi. Bởi vì hôm thứ Hai vừa rồi là ngày lễ để tôn vinh các cựu chiến binh của Hoa Kỳ. Theo một cái thông lệ mọi năm thì vị tổng thống sẽ có bài phát biểu và sẽ có những cái buổi lễ mà ở đó cả những vị cựu tổng thống cũng xuất hiện để nói lời tri ân gửi đến những người mà đã có công đóng góp cho đất nước. Tuy nhiên cái điều đáng nói của năm nay đó là bài phát biểu cựu tổng thống Donald Trump. Không rõ nhà báo Lê Phan có nghe bài phát biểu của tổng thống Donald Trump không ạ? Thưa ông Trump đã chọn cái ngày được dành để tưởng nhớ và vinh danh những người đã hy sinh bảo vệ cho Hoa Kỳ trong các binh chủng, không phải ở những nơi mà bình thường người ta tôn vinh các cựu quân nhân, các thương binh tử sĩ, mà ở một cái nơi hầu như là một cái cuộc vận động tranh cử. Ông hứa hẹn sẽ giúp cho các cựu chiến binh qua việc tấn công vào điều mà ông bảo là kẻ thù lớn nhất của Hoa Kỳ, tức là cánh tả chính trị. Vào cuối bài diễn văn, sau khi ông hứa hẹn là ông sẽ giúp đỡ cho họ, ông Trump nói: "Chúng tôi hứa với các bạn là ta sẽ nhổ tận gốc rễ những người cộng sản, Marxist, Phát-xít và những tên côn đồ cực tả muốn sống như sâu bọ bên trong biên giới của đất nước chúng ta với những điều nói láo và ăn cắp và gian lận trong các cuộc bầu cử." Rồi ông lặp lại điều ông vẫn gian dối nói là cuộc bầu cử năm 2020 đã bị đánh cắp. Ông tiếp: "Họ sẽ làm bất cứ cái gì dầu hợp pháp hay bất hợp pháp để phá hủy Hoa Kỳ và phá hủy giấc mơ Hoa Kỳ." Sau đó ông nói: "Đe dọa từ các thế lực bên ngoài ít đen tối và nguy hiểm và nghiêm trọng hơn là đe dọa bên trong. Đe dọa của chúng ta là bên trong, vì nếu bạn có một lãnh tụ có khả năng hữu hiệu, khôn ngoan và cứng rắn, Nga, Trung Quốc, Bắc Hàn, họ sẽ không muốn đùa với chúng ta." Ý ông nói là nếu có một lãnh tụ như ông. Chứ không phải lần đầu tiên chúng ta nghe luận điệu như vậy của ông Trump, nhưng phải nói sự hung hăng và sự đe dọa cũng đã gia tăng gấp bội. Sau chỉ vài lời là Hoa Kỳ đã đối xử với các cựu quân nhân tệ hại hơn là với dân. Ông đã hứa là nếu tái đắc cử, ông sẽ chăm lo cho các cựu quân nhân, mặc dầu khi còn tại chức không thấy ông làm gì bao nhiêu cho họ. Thực sự phải nói là một người đã tìm cách tránh thi hành nghĩa vụ quân dịch, ông Trump không thích nhắc đến quân nhân hay cựu quân nhân. Có lẽ chưa ai đã từng ngầm ý là một cựu quân nhân nổi tiếng anh hùng, trong khi bị địch bắt là một kẻ hèn, như ông Trump đã từng nói về cựu thượng nghị sĩ John McCain. Nhưng khi ông dùng một bài diễn văn vào ngày cựu chiến binh để loan báo sẽ tấn công kẻ thù thì quả thật là vượt ra khỏi những điều tối thiểu mà chúng ta chờ đợi ở một lãnh tụ. Và có lẽ sợ những gì ông nói ở New Hampshire không được phổ biến rộng rãi, ông Trump đã lên truyền thông xã hội lặp lại cái chữ vermin, có nghĩa là sâu bọ, để gọi những người chống đối ông. Thưa anh Huy Trường. Thưa nhà báo Lê Phan, hôm nay Huy Trường hỏi cái điều này là bởi vì thật sự khi mà Huy Trường nghe những cái lời lẽ với cái biểu hiện như vậy thì mình cảm thấy bị xúc phạm thật sự. Nó có một cái điều thưa quý vị, nếu mà cái lời lẽ này không thì thật ra khi mà theo dõi thời sự thì mình thấy nó cũng nhàm rồi, bởi vì đó là cái lời lẽ, cái luận điệu của cựu tổng thống Donald Trump. Tuy nhiên cái việc mà mượn cái thời điểm là ngày để tôn vinh những cái người có đóng góp cho đất nước mà để nói ra những cái lời này với là cái mục đích là để tấn công quốc nội như vậy, thì tự nhiên Huy Trường cảm thấy nó thiếu tôn trọng những người đã đóng góp cho đất nước trong cái ngày của họ, thì tự nhiên lại đi dùng cái ngày của họ để làm cho mục đích riêng của mình. Huy Trường nghĩ có lẽ là không riêng gì Huy Trường cảm thấy khó chịu với những cái lời lẽ và thái độ hung hăng như vậy. Không rõ thì những cái lời lẽ này đưa ra thì được những người khác hay là truyền thông họ tiếp nhận thế nào? Như nhận xét của báo điện tử Axios, những cái lời lẽ của cựu tổng thống gọi kẻ thù chính trị của ông là sâu bọ đã làm cho dĩ nhiên bên Dân Chủ tức giận. Các sử gia thì khuyến cáo, còn bên Cộng hòa thì im lặng. Sự im lặng của bên Cộng hòa có lẽ là một cú sốc, bởi tuy các chính trị gia Hoa Kỳ đã có thời gọi nhau là kẻ buôn bán nô lệ, đó là những ủng hộ viên của ông John Quincy Adams gọi ông Andrew Jackson, hay tệ hại như hồi năm 2000 khi ông Karl Rove
cố vấn của cựu Tổng thống George W. Bush, đã tổ chức một chương trình dùng hệ thống điện thoại gọi tự động Robert Call để loan tin đồn thất thiệt là thượng nghị sĩ John McCain có con hoang với một người phụ nữ da đen. Khi biết được, ông McCain đã nói có một chỗ trong địa ngục cho những người như vậy. Nhưng chưa ai từng gọi đối thủ chính trị trong một nền dân chủ là sâu bọ. Tiến sĩ Timothy Naftali của Viện Đại học Columbia giải thích, ngôn từ này là ngôn từ của những nhà độc tài sử dụng để tìm cách gây sợ hãi. Khi người ta vô nhân tính hóa đối thủ, người ta tước đi quyền hiến định tham gia an toàn vào một nền dân chủ vì người ta đã bảo họ không phải là người. Đó là điều nhiều những nhà độc tài đã làm. Giáo sư Ruth Ben-Ghiat, một sử gia của Viện Đại học New York, thì nói với tờ Washington Post là gọi người ta là sâu bọ đã được sử dụng một cách hữu hiệu bởi Hitler và Mussolini để làm mất nhân tính đối thủ và khuyến khích những người theo họ tham gia vào bạo động. Bà thêm, ông Trump cũng dùng cách phóng đại. Hãy chú ý, ông nhắc đến mọi thứ độc tài, cộng sản, Marxist, Fascist và cực tả để giúp đẩy ông lên thành người đem lại tự do. Mussolini hứa tự do cho nhân dân Ý rồi tuyên bố thành lập chế độ độc tài. Ông Stephen Chung, phát ngôn nhân ban vận động Trump, phản đối, nói những ai đưa ra những khẳng định nực cười này rõ ràng là những bông tuyết bám lấy bất cứ cái gì họ muốn vì họ bị mắc cái bệnh hội chứng loạn trí Trump và toàn thể sự hiện hữu buồn nạn và khốn nạn của họ sẽ bị đè bẹp khi Tổng thống Trump trở lại Tòa Bạch Ốc. Phát ngôn nhân Tòa Bạch Ốc Andrew Bates thì nói, dùng những chữ như sâu bọ để tạo bất cứ ai sử dụng những quyền căn bản của mình để chỉ trích chính phủ, như là tiếng vọng lại của những nhà độc tài như Hitler và Mussolini. Hôm thứ Hai, khi được hỏi lại, ông Bates nói, chúng tôi không bình luận về cuộc bầu cử năm 2024. Nhưng rồi ông thêm, toàn đất nước và tổ chức Ngày Cựu Chiến binh công nhận ký ức linh thiêng của mỗi người Mỹ đã hy sinh mạng sống để bảo vệ tự do của chúng ta. Cái đối thoại giữa hai phát ngôn nhân cho chúng ta thấy cái sự khác biệt về lập trường của hai bên, thì anh Huy Trường. Dạ vâng, cái sự khác biệt về lập trường thì nó hẳn nhiên rồi. Tuy nhiên cái phản ứng từ cái phía những người xung quanh khi mà nghe Tổng thống Donald Trump có cái giọng điệu phát biểu như vậy trong ngày tri ân các cựu chiến binh, thì mình cũng thấy là những cái Facebook này hay là những vị chính trị gia này họ cũng có giọng điệu họ bực mình luôn. Chính họ cũng phải trở nên là nói nặng lời hơn nữa, thưa quý vị. Tuy nhiên trong câu trả lời của nhà báo Lê Phan thì đưa ra chi tiết là cách mà dùng từ sâu bọ thì nó có một sự tương đồng đối với những nhà độc tài trước đây trong lịch sử. Cá nhân Huy Trường thì không xây dựng được một cái sự liên kết rõ ràng với là sử dụng cùng vốn từ thì có cùng tính cách, như là cùng tính cách độc tài hay là này kia, thì bản thân trong Huy Trường không có sự liên hệ trực tiếp cái điều này. Cá nhân Huy Trường nghĩ cái vốn từ nó phản ánh từ cái văn hóa sống, cái môi trường sống. Ví dụ như là cựu thống Donald Trump đọc nhiều những nhân vật này chẳng hạn, và khi mà nghe ở trong cái bối cảnh đó, sự bực tức đó, cái thái độ mà muốn tấn công kẻ thù đó, thì những cái nhân vật tôi đọc, những ông đó đã dùng những cái từ này, thì tự nhiên một cách vô thức nó sẽ trở thành ra là chúng ta học biểu hiện cái mức độ cảm xúc bên trong mình, thì cái vốn từ nó cũng sẽ theo đó nó hình thành. Thì đó là điều duy nhất mà trong Huy Trường có thể liên hệ giữa cái chuyện là dùng cùng cái từ sâu bọ như là những người nhân vật trong lịch sử. Và có một cái điều khác nữa thưa quý vị, thật sự khi mà Huy Trường nghe một người nói những cái lời bẩn hay lời xúc phạm này kia, nói thật sự cái là bởi vì mình lớn lên ở trong cái văn hóa Á Châu, Huy Trường vẫn nghĩ là cái lời nói đầu tiên nó phản ánh người nói thôi, chứ nó không có mô tả được gì cái bên mà mình nói đó. Cho nên điều đó nó rất cần thiết ở chỗ là thật ra mình nghe văn phong của mỗi người, thứ nhất là từ gốc từ, cái vốn từ người ta dùng thì mình có thể hình dung được người này là đọc học như thế nào hay là tiếp xúc với những cái nguồn nào, thì cái đó điều đó là cái thấy được. Cái thứ hai là cái thái độ hay là những cái cách tư duy của người đó để hình thành ra lời nói á, thì mình đánh giá được chính cái người nói thôi, chứ còn cái chuyện mà một người nói thì bao giờ nó cũng là chủ quan cả. Cho nên ở đây thì Huy Trường sẽ không bực mình với cái cảm giác là cựu tổng thống Donald Trump là cái người như vậy. Xin lỗi, phải dùng cái từ là thô lỗ trên cả chính trường Hoa Kỳ. Xin lỗi là phải dùng cái từ này. Tuy nhiên, ngày hôm nay nó còn có một cái tin tức nữa, thưa nhà báo Lê Phan. Đó là cái việc mà tòa tại Minnesota đã bác một cái đơn mà nói là
Tổng thống Donald Trump thì không đủ cái tư cách để tham dự ứng cử cho chức vị tổng thống năm 2024. Cái việc này theo như lời giải thích từ phía bên tòa thì Huy Trường hiểu được, bởi vì thật ra là hiến pháp cho đến bây giờ thì nó vẫn là một cái văn bản được xây dựng từ một cái thời điểm ở quá khứ, cho nên nó sẽ có những cái trường hợp mà ngày hôm nay nó không có được chú thích rõ ràng trong cái văn bản gốc để xây dựng quốc gia của Hoa Kỳ. Cái điều đó thì Huy Trường không trách, cho dù là họ muốn ủng hộ cho tổng thống Donald Trump, tức là nhưng mà họ vẫn dựa vào cái cơ sở nói theo hướng pháp thế này thế kia thì chúng ta không thể nào bỏ tước các quyền tranh cử tổng thống của một cái người khi họ phạm lỗi này kia được. Đây là cái luận giải bên phía cái vị thẩm phán đó mà thôi, chứ cũng không hoàn toàn là bên tư pháp Hoa Kỳ, thưa vị. Nhưng cái việc đó nó làm cho Huy Trường nghĩ tới một bước là thực sự nói cho cùng, trước khi đợi pháp luật của đất nước mình cho mình có quyền hay không có quyền làm việc gì thì bản thân tự mỗi người chúng ta sẽ giữ cái quyền chọn cho mình. Cá nhân Huy Trường sẽ không chọn cho một người mà có tư cách, có văn hóa, có kiểu đồ như vậy. Một cái kiểu đánh giá này thì người ta cũng nghĩ là sẽ hơi bị old school, bị lỗi thời, tức là mình nhìn việc chứ không nhìn người. Cái người đó có thể là phóng túng đời sống cá nhân, tuy nhiên anh ta là người giỏi trên cái việc mà điều hành đất nước, chuyện làm kinh tế, chuyện làm chính trị chẳng hạn. Đúng, cái điều này đúng. Tuy nhiên Hoa Kỳ không thiếu người giỏi, cá nhân Huy Trường nghĩ vậy. Và có lẽ ở cái tuổi của Huy Trường, với những cái vị mà lớn hơn rồi, con cái đã trưởng thành rồi, thì cái mối lo cho những đứa con thế hệ tiếp theo của mình, cháu em của mình, có thể là cũng quen đi hay là nhẹ hơn. Nhưng ở cái tuổi của Huy Trường có lẽ là Huy Trường nghĩ nhiều hơn tới chuyện là của những đứa trẻ sau nó sẽ học cái gì ở cái xã hội, nó sẽ lớn lên. Chính vì cái điều đó cho nên là khi làm cái gì hay là khi nói chuyện với những đứa cháu, đứa em trong nhà của mày thì Huy Trường rất chú trọng nói về cái chuyện là thật ra cái chuyện mà giữ cái tư cách, giữ cái văn hóa nó quan trọng lắm, chứ không phải là hiệu quả không thôi. Cuộc sống nếu mà chạy đi theo cái mục đích, theo hiệu quả thì có thể là đến một lúc con người ta thể giết nhau được đấy, chỉ vì cái mục đích của mình thôi. Tuy nhiên chúng ta có những cái giá trị nó không mang lại hiệu quả đời sống, tuy nhiên chúng ta cần phải giữ. Bởi vì nếu chúng ta không giữ thì xung quanh chúng ta sẽ tham gia tạo ra một cái môi trường sống nó toàn là những điều như vậy, thì các con các cháu có thể sống được không? Đó là nó xin lỗi cho phép Huy Trường chia sẻ thêm cái đó, nhưng mà đó là điều mà Huy Trường nói với những em cháu trong nhà. Cho nên cho đến tận bây giờ có thể là bị gọi là old school hay là bị cực đoan trong những cái lựa chọn, tuy nhiên với những cái tính cách như vậy thì Huy Trường nghĩ không phù hợp để chọn là người đại diện cho những cái vị trí nào hay là tổ chức nào mà mình có trong đó, thưa quý vị. Dạ vâng, vậy thì với những cái lời lẽ như vậy thì cựu tổng thống Donald Trump còn tấn công những ai nữa không hả chị? Thưa, ngoài phe cánh hữu và đối lập chính trị, ông còn đặc biệt nhấn mạnh đến một cái điều mà ông biết là cái sự chú ý của nhiều người dân Hoa Kỳ, đó là vấn đề di dân và biên giới phía Nam. Ông đã tuyên bố là những người đã tới biên giới phía Nam, không có ai biết những người đó từ đâu đến, và chúng ta biết họ đến từ các nhà tù, và chúng ta biết họ đến từ các bệnh viện tâm thần và nhà thương điên. Chúng ta biết họ là khủng bố. Không ai đã chứng kiến những gì chúng ta đang chứng kiến hiện nay. Nó một điều rất đáng buồn cho đất nước. Nó đầu độc dòng máu của đất nước chúng ta. Người ta đến với bất cứ thứ gì mà ta có thể bị mắc phải. Đây không phải là lần đầu tiên cựu tổng thống đưa ra những cái luận điệu như vậy. Trong những cuộc vận động tranh cử, ông đã nhiều lần lặp lại là các lãnh tụ của các quốc gia Nam Mỹ mà ông không nêu danh đang thả những bệnh nhân từ các bệnh viện tâm thần rồi gửi đến làm di dân ở Hoa Kỳ. Mới hôm đầu tháng này chẳng hạn, vài ngày sau, trong một cuộc phỏng vấn với Univision, hệ thống truyền hình lớn hàng đầu trên thế giới, nói tiếng Tây Ban Nha, ông đã đưa ra chỉ dấu là nếu đắc cử năm 2024, ông có thể sử dụng chính phủ liên bang để trừng phạt những người chỉ trích ông, và ông bênh vực chính sách cách ly gia đình di dân ở biên giới Hoa Kỳ-Mexico. Ông bảo có như vậy thì người ta mới sợ, không dám tới, và gạt sang câu hỏi của đài truyền hình rằng hành vi đó có vô nhân đạo hay không. Về việc tính chuyện vũ khí hóa các cơ quan chính quyền, ông đổ cho là tại phe bên kia đã làm trước. Ý nói những vụ truy tố dân sự và hình sự hiện nay là hoàn toàn bịa đặt, và đó chỉ là bên dân chủ làm để tấn công ông. Ông nói, nếu họ làm vậy, và họ đã làm vậy, nhưng nếu họ tiếp tục điều này, ở nó có thể xảy ra ngược lại. Cũng xin thêm, ông Trump trong những tháng gần đây đang tìm cách chiêu dụ khối cử tri Latino. Ông có một số vì niềm tin tôn giáo hoan nghênh chính sách chống phá thai của Đảng Cộng Hòa.
và sau đó có thể bỏ phiếu cho những ứng cử viên Cộng hòa. Anh Huy Trường. Thưa nhà báo Lê Phan, cái điều mà nhà báo Lê Phan vừa trích dẫn các câu trả lời của cựu thống Donald Trump thì nó ngẫu nhiên lại giống cái điều mà Huy Trường cũng chia sẻ trong Chào Bình Minh sáng hôm nay, khi mà nói tới cái phát biểu của một cái người tham gia biểu tình tại Washington DC hôm qua, biểu tình để ủng hộ cho người Israel, chống cái vấn đề bài Do Thái, cái chủ trương bài Do Thái đang có xu hướng trở lại. Thì người này có đưa ra một cái quan điểm nói về cái sự nếu mà chúng ta quan tâm thương cho người Palestine thì cũng phải thương cho cái hoàn cảnh người Do Thái. Vì cái khía cạnh này thì Huy Trường cũng chia sẻ là cái khía cạnh mà thương cho những cái hoàn cảnh, cái cuộc tấn công hay là những mạng người đổ oan thì quả thật là chúng ta cũng sẽ thương như nhau. Tuy nhiên cũng sẽ nói rõ hơn là cái hành động tấn công thì như cùng cái phép mà chia đều như vậy thì có lẽ là không dành cho cái phía mà thi nhau làm xấu, tức là bởi vì bên Hamas tấn công vô người Israel thì chúng tôi cũng sẽ tấn công vô người Palestine. Thì Huy Trường có chia sẻ là chúng ta có thể thi nhau làm tốt nhưng chúng ta không nên thi nhau làm xấu. Cho nên cái cơ sở mà cựu thống Donald Trump nói như vậy thì thứ nhất là nó đã không hợp lý rồi. Chúng ta sống để làm cho thế giới tươi đẹp hơn, thưa quý vị, chứ không phải là sống để làm cho phá hủy đi cái môi trường chúng ta đang sống. Và cái điều thứ hai, và trong cái lời mà nó trả lời tại bên kia làm như vậy thì nó cũng gián tiếp xác nhận là cựu tổng thống Donald Trump có làm xấu. Nhưng mà ông chỉ đi giải thích cái việc ông làm xấu thôi, nhưng mà xác nhận là ông có làm xấu. Nhưng mà cái việc là thực sự là bên kia có làm trước hay không thì chúng ta theo dõi tin tức cũng biết. Cái việc mà ông kinh doanh và khai gian lận không có bên cánh tả nào làm cả, chỉ có tự ông làm, cho tới khi ông làm sai thì bị phạt thôi chứ, bị điều tra thôi chứ. Cho nên cuối cùng thì ngay cả trong cái lời đó thì cũng đã xác nhận cựu thống Donald Trump là người tư lợi. Xong rồi để đi che giấu cái việc sai của mình thì ông làm gây ra hàng loạt những cái lỗi lầm khác, sai lầm khác, thưa quý vị. Cho nên bụng chèo khéo chống khổ thân. Dạ vâng, và khi nói về cái đề tài về di dân trong cái hôm thứ Hai vừa rồi thì cá nhân Huy Trường cũng hiểu được cái tại sao ông lại đưa cái vấn đề này ra. Bởi vì vừa rồi thì có một cái người gọi là trợ lý Tòa Bạch Ốc từng làm với cựu thống Donald Trump trong cái giai đoạn ông còn tại chức, và người này cũng tham gia kế hoạch về những cái chính sách chống di dân của cựu tổng thống. Thì vừa rồi thì người này đã hợp tác với truyền thông để đưa ra cái kế hoạch chống di dân của cựu tổng thống Donald Trump. Cái điều đáng nói là không phải là cái kế hoạch mới mà kế hoạch cũ, và được ông làm đẩy mạnh hơn, quyết liệt hơn. Có một số chính sách đã được gạch đầu dòng đối với nhóm người Mexico thì như thế nào? Như bà Lê Phan nói thì đưa lý do bệnh tật, và một cái bệnh tật mà trong cái hồ sơ đó được nhắc tới là Huy Trường nghe thấy nó ấu trĩ như từ thế kỷ nào. Nếu bây giờ không còn Covid thì sẽ nói là những người này bị bệnh lao. Nhưng mà cái chuyện đó nó không còn là vấn đề của Hoa Kỳ hay quốc gia nào nữa, thưa quý vị. Nếu mà vin vào một cái điều đó thì để cho thấy là cái năng lực giữ an toàn cộng đồng y tế của Hoa Kỳ kém sao, thì đó cũng không đúng. Cái điều thứ hai nữa là ngay cả đối với vấn đề của Trung Đông sẽ đoan tới mức độ là nếu mà cái du học sinh nào mà lên tiếng ủng hộ hay là tham gia biểu tình cho Palestine hay Do Thái thì cũng sẽ bị cắt visa, cho dù là người đó đến Hoa Kỳ hợp pháp cho mục đích học tập. Nói như vậy thì cuối cùng nó cũng cho thấy một cái điều nữa không hiểu về, thứ nhất là cái chuyện mà du học sinh đến Hoa Kỳ mang lại lợi nhuận cho Hoa Kỳ là điều thứ nhất. Thứ hai, Hoa Kỳ có một cái động thái từ nhiều năm nay rồi, không phải du học sinh nào theo như quy định thì du học sinh học xong đi về, cùng lắm là được vài tháng ở lại Hoa Kỳ, nhưng sau đó là ngay lập tức đi về, trừ khi du học sinh đó giỏi. Và Hoa Kỳ khi giữ một người giỏi lại là Hoa Kỳ gọi là lấy chất xám. Tại vì xin hiểu là một cái người du học sinh khi mà họ đi học tới khi họ có bằng tại Hoa Kỳ thì cái đầu tư cho cá nhân đó là từ gia đình quốc gia của người đó, chứ không phải là Hoa Kỳ, bởi vì du học sinh trả tiền mắc hơn, thưa quý vị. Cho nên tất cả một cái người giống như có cây mà khi nó được trồng tới khi thành trái rồi thì Hoa Kỳ mới đóng vai con buôn để tới mua trái với giá cao, thế thôi. Cho nên phải hiểu là cái chuyện đó là chuyện có lợi cho Hoa Kỳ, và khi mà đi tấn công vô những cái nguồn lợi như vậy thì chứng tỏ cũng không hiểu gì về cái cấu trúc để xây dựng một cái xã hội thu hút chất xám, thu hút nhân tài cho đất nước. Và cái điều ông nói ra trong lần này thì thật ra là ông cũng đã nhắc tới ở những cái cuộc vận động từ tháng 9 rồi, thưa nhà báo Lê Phan. Cái điều mà Huy Trường cảm thấy rất là bực mình ở chỗ là ông dùng từ dòng máu độc. Thật ra khi đó là cái từ dòng máu thì ông nói tránh cho cái từ sắc tộc thôi, thưa quý vị. Bởi vì khi mà nói tới cái dòng máu như vậy thì cái điều ông nhắm tới là nhắm tới sắc tộc, những sắc tộc không phải người da trắng.
hiểu rõ những cái điều này để hy vọng là những cái vị khán giả người Việt Nam á, chúng ta phải cân nhắc lại. Tại vì có khi chúng ta đang cố gắng ủng hộ cho một monster mà khi mà monster vào đúng cái vị trí của nó rồi thì chính chúng ta những người mình đã giúp nó ngồi vào vị trí đó nó sẽ quay qua, nó sẽ tiêu diệt. Hãy hình dung cái lý do mà dòng máu độc đó thì chắc chắn là cái ý niệm đó nó không chỉ là đối với người Mexico hay là cái người da đen, người da trắng cũng không phải được tôn trọng trong cái ý niệm này đâu thưa quý vị. Cho nên cân nhắc tất cả những cái lời lẽ này để chúng ta hình dung cái nguy cơ mà chúng ta sẽ có thể bị đối diện nếu như mà Tổng thống Donald Trump có thể nắm lại chức quyền. Có một cái điều nữa nãy cùng cái góc văn hóa khi mà dùng cái từ sâu bọ nãy Huy Trường cũng quên nói ở trên, xin phép nhà báo Lê Thăng, đó là thật sự khi mà tiếp xúc với những cái nguồn văn hóa về những chân dung độc tài như vậy và cảm cái cách phản ứng, cảm cái từ ngữ như vậy thì người ta cũng cảm cả cái mức độ tàn bạo luôn. Tức là nếu trước đây chúng ta một người cứ đọc những cái ứng xử nó ôn hòa nhẹ nhàng, cho nên người ta khuyến cái đọc kinh đi nhà thờ là vậy. Chúng ta tiếp xúc với những cái hành vi nó nhân văn, nó nhẹ nhàng thì nó cũng hạn chế cái phản ứng của người đó. Còn một người cứ ăn rồi cứ tiếp xúc với những cái điều đó mà đang tiếp xúc theo một cái xu hướng là ngưỡng mộ và học theo nữa thì có thể là những cái mức độ tàn bạo nó sẽ còn nặng nề hơn, bất chấp nhiều hơn. Đây là cái nguy cơ mà cá nhân Huy Trường có thể hình dung được thôi thưa quý vị. Đây chủ quan, để nói rõ là chủ quan ạ. Dạ vâng. Thế nói về chính sách di dân thưa chị, đến nay nhà báo Lê Phan có nghe về những cái chính sách mà Tổng thống Trump đề cập tới không ạ? Thưa cái vấn đề, trước khi chúng ta nói đến cái vấn đề di dân đó, thì xin nhắc một chút là cái điều mà ông Trump nói về cái gọi là cái dòng máu độc những cái chất độc đang đầu độc dòng máu của đất nước đó, nó phảng phất những cái điều mà ông Hitler đã nói. Hitler nói rằng chất độc đã xâm lăng cơ thể quốc gia là vì sự tràn ngập máu ngoại quốc. Nó cũng chẳng khác gì luận điệu của ông Trump cả. Theo bà Ivana Trump thì cái thời mà bà còn sống với ông ấy, thì ông Trump đã có một cái cuốn sách gối đầu giường của Hitler tên là My New Order, và lâu lâu ông thường lật đọc những cái trang đó. Ông Trump là một cái người mà bản chất không ưa những cái người ngoại quốc, nhất là những người mà không có mắt xanh tóc vàng như là cái gọi là tiêu chuẩn của ông. Cựu tướng John Kelly vốn là tránh văn phòng của ông trong một cái chuyến đi Pháp hồi năm 2018 với ông Trump đã kể lại là ông Trump nói với ông Hitler làm nhiều điều tốt đấy chứ. Rồi ông Trump cũng than phiền với ông Keller, vốn là cựu tướng thủy quân lục chiến, hỏi rằng tại sao các ông tướng Mỹ không trung thành với ông như là các ông tướng của Hitler. Ông hỏi tại sao các ông không giống như các ông tướng Đức thời Đức Quốc xã. Tuần này khi được báo chí hỏi về ông Trump, ông Kelly đã xác nhận những điều ông Trump thường nói, khinh thường các cựu chiến binh và các binh sĩ đang phục vụ. Ông Kelly nói với đài CNN, một người nghĩ những ai mang quân phục bảo vệ đất nước hay bị bắn hạ hay bị thương nặng khi lâm chiến hay trải nhiều năm bị tra tấn khi làm tù binh là suckers, tức là đồ ngu ngốc, vì họ có được gì đâu, they got nothing. Ông Kelly còn thêm, một người không muốn bị thấy đứng cạnh một thương binh của chân vì nó không đẹp cho tôi. Một người đã công khai khinh bỉ một gia đình Gold. Tất cả các gia đình Gold trên truyền hình trong cuộc vận động 2016 và chê bai những anh hùng quý báu của chúng ta đã hy sinh mạng sống để bảo vệ Hoa Kỳ là losers, tức là những kẻ thất bại, và không chịu đến viếng thăm nghĩa trang của họ, của các chiến sĩ đã hy sinh thời đệ nhị thế chiến ở nước Pháp. Chúng ta cũng biết cái gọi là gia đình Gold, tức là gia đình có con em, vợ chồng chết trận. Hồi năm 2016, ông Trump xỉ vả gia đình một đại úy tử trận ở Iraq vì họ chỉ trích ông. 4 năm sau, ông đổ cho một gia đình Gold đã làm ông nhiễm Covid. Thái độ của ông Trump với các thương binh cũng được Đại tướng Mark Milley, cựu tham mưu trưởng Liên quân, nói đến khi ông Trump mắng ông vì ông chọn một cựu đại úy cụt chân ở Afghanistan để hát bài God Bless America ở một nghi thức, vì ai mà muốn thấy một cái tên cụt chân như vậy. Tướng Milley trong bài diễn văn từ biệt đã nhắc nhở các binh sĩ Hoa Kỳ
là họ tuyên thành với hiến pháp chứ không phải với một người muốn làm nhà độc tài. Còn ông Kelly thì kết luận cựu tổng thống là người ái mộ những nhà cai trị độc tài và những tên độc tài khát máu. Nói chung đó thì phải nói rằng tôi đã từng đến Nam Phi sau những năm của apartheid, của cái chế độ phân biệt kỳ thị chủng tộc. Và đây là một cái chế độ mà chỉ có người da trắng mới được coi là công dân. Những người da màu được coi là một thứ dân, còn những người da đen thì coi là cùng đinh. Ngay cả những người da màu, anh bạn đồng nghiệp của tôi lúc đó ở Nam Phi, ở miền Nam của Nam Phi, ở Cape Town, nói rằng là anh dắt tôi đến một cái nơi, anh ta bảo đấy, khu đấy là khu của những người da màu. Những người da màu, da vàng, anh ta là gốc Ấn Độ. Và anh bảo những người Tàu, những người Nhật Bản mà đã sinh sống lâu năm ở Nam Phi đều được coi là da màu và bị sống ở trong một cái khu riêng, bị đối xử riêng biệt, không được làm những cái công việc mà người da trắng được làm. Chỉ có một số người Nhật thì được coi là công dân danh dự, bởi vì lúc đó Nam Phi đang cần làm ăn buôn bán với Nhật Bản. Chúng ta có muốn sống trong cái xã hội như vậy không? Thì tôi nghĩ rằng không, thưa anh Huy Trường. Cái điều đáng nói là thật ra cái luận điệu mà giữ cái dòng máu trong sạch thì nó đến từ những cái quốc gia thuần như là Đức thì cá nhân Huy Trường còn có thể hình dung được. Nhưng bản thân Hoa Kỳ là một quốc gia được xây dựng từ cái cơ sở là Hiệp chủng quốc. Tại sao cái ý niệm đối với những người khác sắc tộc hay là những người di dân của cựu tổng thống Donald Trump nó lại được đẩy tới cái mức gắt gao như vậy thưa chị nhỉ? Thế cái đó là một cái điều rất là khó hiểu, bởi vì nếu mà di dân không có di dân thì làm gì có Hoa Kỳ. Kể từ khi những người Anh đầu tiên đặt chân trên đất Mỹ, và từ đó những khu định cư của người Anh da trắng chiếm cứ dần dần lãnh thổ Bắc Mỹ, tất cả đều là những người di dân. Và lại ngoại trừ Phi Châu nơi con người xuất phát, mọi phần đất trên thế giới này đều được định cư bởi di dân. Những người thổ dân da đỏ, những con người đầu tiên di dân đến Bắc Mỹ là người da vàng. Và tùy theo các lý thuyết của các khoa học gia, họ đến bằng đường thủy cách đây 30.000 năm, trong giai đoạn được các nhà khoa học nói là thời kỳ đại băng giá cuối cùng của địa cầu chấm dứt. Khi lớp tan băng giá có nơi dày đến 2 mét ở Bắc Mỹ tan đi, hay là họ đi bộ đến cách đây 15.000 năm khi lục địa Mỹ Châu còn dính liền với lục địa Âu Á ở Alaska. Thực ra một trong những điều chính đã làm Hoa Kỳ trở thành một cường quốc hùng mạnh chính là sự việc Hoa Kỳ là một quốc gia do di dân lập nên. Một nhà bình luận của tờ New York Times, ông Paul Krugman nói, nếu ông Trump về thăm quận Queens của thành phố New York, vốn là nơi chôn nhau cắt rốn của ông, thì ông sẽ thấy Queens ngày nay đẹp lắm. Mặc dù Queens là một quận đa sắc tộc và nhiều màu da nhất trên toàn lục địa Hoa Kỳ. Phải nói khó tìm thấy một quốc gia hay một văn hóa nào mà không có mặt ở Queens. Di dân chiếm đến một nửa dân số và hơn một nửa lực lượng lao động. Nếu bạn đi qua Queens gần đây, bạn sẽ không thấy đây là một cảnh địa ngục trần gian như là ông Trump diễn tả. Tuy không đầy cây xanh và biệt thự, Queens có mức độ tội phạm tính theo đầu người thấp hơn nhiều những khu khác của thành phố New York và là một trong những nơi được coi là an toàn nhất của Hoa Kỳ. Nếu ông Trump lên nắm quyền trở lại, ông sẽ muốn biến Queens trở lại thành một quận như ông đã sinh ra và lớn lên, với đa số di dân là da trắng. Họ có thể cạnh tranh với nhau và khinh miệt lẫn nhau. Người da trắng gốc Anh khinh miệt người Ái Nhĩ Lan, rồi người Ái Nhĩ Lan khinh miệt người Ý. Nhưng tất cả đều khinh miệt những kẻ đến sau, và điều quan trọng nhất là những người tóc vàng mắt xanh như ông Trump phải là kẻ ăn trên ngồi chốc. Chính ông Trump đã có lần than thở tại sao những quốc gia Bắc Âu như là Đan Mạch, Na Uy, Thụy Điển đã không gửi di dân đến, toàn là những người đến từ những nơi mà ông tục tĩu gọi là shithole, tức là hố phân của thế giới. Nhưng ông quên mất là khi đời ông nội ông tìm đến Hoa Kỳ xin định cư, nước Đức của họ cũng đang là một shithole của thế giới. Khi đòi hỏi nhốt hết những di dân bất hợp pháp vào những nơi mà thực sự là những trại tập trung khổng lồ, sử dụng quân đội để xây những nhà tù và canh phòng họ
Ông còn thêm những người bị tình nghi là băng đảng, ma túy và tội ác sẽ bị trục xuất không xét xử. Không ai biết bị tình nghi bởi ai và trên căn bản nào. Rồi ông nói đến nhổ tận gốc những tên côn đồ cực đoan cánh tả mà ông nói đang đục khoét Hoa Kỳ như là sâu bọ. Ai là cực đoan cánh tả? Theo định nghĩa của ông và một số những người Cộng hòa cánh cực hữu, họ bao gồm rất nhiều người. Chúng ta cũng đừng quên chính họ đã thường cáo buộc Tổng thống Biden là Marxist, thưa anh Huy Trường. Thưa nhà báo Lê Phan, tự nhiên nhà báo đang nhắc những cái chuyện, những phản ứng của cựu tổng thống Donald Trump với cái sự phân cấp xã hội dựa theo cái sắc tộc, chủng tộc hay màu da hay màu tóc, màu mắt như vậy. Khi Trường nhớ lại cái chuyện này đúng là do của mình cũng khẩu nghiệp. Tại vì hôm đó câu chuyện khi Trường gặp là chuyện một cặp đôi vợ chồng cũng thân thiết, xong rồi trong khi tranh cãi thì cuối cùng người chồng mới vin vào những cái yếu tố người chồng là thế này, người vợ là thế kia, vai trò lâu vai trò đã nói. Thì lúc đó thì Trường có nói thẳng, có cả hai vợ chồng đó, thì Trường nói chỉ có những thằng bất tài mới bám vào những yếu tố của mình được truyền thừa để mà làm cơ sở, chứ còn những thằng có tài thật sự thì nó sẽ chấp nhận sự bình đẳng, và từ cái sự bình đẳng đó, nếu anh thực sự có khả năng, anh thực sự lớn mạnh, anh thực sự vững vàng để nâng đỡ người vợ mình hay nâng đỡ người khác, thì cái đó lại cứ đi xuất phát điểm công bằng đi. Chứ còn nếu mà dựa vào những yếu tố truyền thừa từ giới tính hay là sắc tộc là những cái giá trị truyền thừa, bám vào những điều đó thì chúng ta anh không có đủ khả năng tự xây dựng chỗ đứng cho mình. Dạ vâng. Còn cái việc cái chuyện về di dân hay là bất kể cái mô hình Queen ngày nay thế nào thì có lẽ là với một người cố chấp, người ta sẽ không công nhận cái hình thành đó là cái tốt hơn. Ông Trump sẽ tiếp tục nếu như mà để người da trắng làm thì nó sẽ khác. Tuy nhiên chúng ta sẽ nhìn cái bài toán về con người trong xã hội nó như thế này thưa quý vị. Một người công dân lớn lên làm việc đi làm suốt quãng đời của họ, không có chính phủ nào nuôi ai cả, chính từ mỗi người tạo ra cái giá trị cho đời sống, tạo giá trị tuổi trẻ để nuôi tuổi già, tất cả những cái chính sách từ mỗi người sẽ nuôi lấy, và chẳng những thế còn tạo ra những giá trị dư hơn cho cá nhân, và những cái giá trị dư đó nó được đi vào những cái vấn đề được xây dựng giúp đất nước phát triển hơn. Cho nên một người công dân sống và làm việc bình thường thì chắc chắn là có lợi cho đất nước, đó là điều đầu tiên thưa quý vị. Cái điều thứ hai, hãy hình dung về cái chính sách tiếp nhận di dân của Hoa Kỳ. Như Huy Trường khi mà đến Hoa Kỳ, khi mà chưa vào quốc tịch đi thì Huy Trường vẫn phải đóng thuế, tức là giống như là mình bỏ hùi chết trước đó thưa quý vị. Nhưng khi chưa là công dân thì những cái người đi làm, nếu như một người đi làm như Huy Trường mà không ở lại Hoa Kỳ mà đi về nước thì coi như là hùi chết đó mất, Hoa Kỳ được lấy không. Còn nếu như mà tiếp tục ở thì sau đó thì cái phần may ra cái phần mình đã đóng thuế những năm mà chưa là công dân nó mới được truy thu ở tuổi già của mình, chứ còn không có chính phủ nào miễn phí cả. Và Hoa Kỳ đối với tất cả những người di dân khi mà chưa có giấy tờ thì điều kiện làm việc nó cũng khó khăn hơn, lương cũng không thể bằng cho một người Hoa Kỳ được, mọi thứ nó đều khó khăn hơn, và tất cả những cái điều đó là để trở thành công dân Hoa Kỳ thì tự mỗi người đã mua lấy rồi, bằng cái sức lao động của mình hoặc là bằng tài chính qua hình thức là đầu tư EB-5 đồ này kia, phải bỏ bao nhiêu tiền đó để tạo lợi nhuận trên đất Hoa Kỳ. Tất cả người di dân để trở thành Hoa Kỳ, mặc dù là được phép vào Hoa Kỳ đi, nhưng mà để trở thành công dân thức cuối cùng thì chính tự mỗi người phải mua cho cái đổi cái status trở thành công dân Hoa Kỳ, chứ không có chính sách từ thiện nào ở đây cả. Hiểu như vậy để thấy rằng là cái việc tiếp nhận di dân nó mang lại những cái lợi ích cho đất nước chứ không phải là không. Để nhìn rõ hơn về vấn đề này thì nhà báo Lê Phan có thể chia sẻ những góc nhìn về di dân từ góc nhìn của các nhà kinh tế không ạ? Thưa, phải nói rằng là có rất ít những nhà kinh tế đồng ý với cái lập luận của ông Trump. Bỏ ra ngoài cái tính bài ngoại nằm đằng sau cái lập trường của ông đối với công nhân ngoại quốc, có vẻ như lập trường này nói rằng Hoa Kỳ chỉ có một số công ăn việc làm giới hạn và di dân sẽ lấy đi những công việc đó từ dân bản xứ. Thực ra, trừ những năm kinh tế khủng hoảng, số công ăn việc làm theo kinh tế gia đã từng đạt Nobel Kinh tế ông Paul Krugman tăng trưởng tùy theo kinh tế và chỉ bị giới hạn bởi lực lượng lao động thay vì ngược lại. Và đóng góp của di dân cho tăng trưởng kinh tế dài hạn đáng kể một cách rất là ngạc nhiên. Từ năm 2007, theo Sở Thống kê Lao động, lực lượng lao động Hoa Kỳ tăng 14,6 triệu, trong số này 7,8 triệu, tức là hơn một nửa sinh ra ở ngoại quốc.
Và nếu những di dân này lấy mất đi công ăn việc làm của người Mỹ thì tại sao chúng ta đang có mức độ thất nghiệp ở gần mức thấp nhất từ 50 năm nay? Thực sự các nền kinh tế trưởng thành như Hoa Kỳ đang rất cần thêm nhân lực để giúp nuôi dưỡng một dân số đang già đi. Anh Quốc là một trường hợp điển hình. Sau Brexit, cây trái không ai gặt hái vì nông dân các nước nghèo Âu Châu không tới được. Và mặc dù khuyến khích, không có một người dân Anh nào muốn đi làm công việc nặng nhọc mà lương ít ỏi đó. Giải pháp là chính phủ Anh phải cho những cái thông hành đặc biệt để cho những người Đông Âu sang hái trái cây, hái rau quả. Ở Hoa Kỳ cũng vậy, nếu không có cái anh xì cắt cỏ hay dọn dẹp thì liệu những người Mỹ có chịu làm công việc đó hay không? Có thời những di dân da vàng như người Việt chúng ta có thể nhận làm việc đó, nhưng nay có lẽ là không. Thế còn gặt hái thì sao? Ngay cả những người di dân không có mấy học thức cũng có những khả năng, và họ không đánh cắp đi công việc làm ăn mà thực sự bổ túc cho những công việc của những người dân bản xứ. Hoa Kỳ không cần phải được làm cho vĩ đại trở lại, vì Hoa Kỳ đã thực sự vĩ đại. Nhưng nếu bạn muốn phá hoại sự vĩ đại đó, hay chuyện quan trọng nhất mà người ta có thể làm là bác bỏ quyết tâm ủng hộ cho tự do và đóng cửa biên giới cho những di dân kinh tế, những người đi tìm một cuộc sống tốt đẹp hơn như là ông bà nội của ông Trump. Điều đáng buồn là nếu ông Trump trở lại cầm quyền, ông có vẻ cương quyết muốn làm cả hai việc này. Thưa anh Huy Trường. Cảm ơn nhà báo Lê Phan. Cá nhân Huy Trường trải qua cái giai đoạn mà được gọi là đi làm với vai trò là là một cái người từ Việt Nam, tức là qua sponsor theo đường làm việc thì các thủ tục nó không đơn giản đâu thưa quý vị. Nó như thế này, để tuyển một người ở nước ngoài thì cái vị trí tuyển dụng đó phải được post trên một vài những cái trang truyền thông, tức là phải đưa tới cái công chúng của Hoa Kỳ, tới thị trường việc làm của Hoa Kỳ để người dân Hoa Kỳ chọn trước. Nếu trong thời gian bao lâu đó mà không có ai apply vô cái vị trí đó, bởi vì cái đầu tiên là quản lý bằng mức lương. Nếu mà đưa cái vị trí đó ra nhưng mà cái mức lương như vậy thì người dân Hoa Kỳ họ không chấp nhận, tại vì cái công việc quá nhiều, cái lương quá thấp, thì đem cái đồng lương đó thu hút cái lao động nước ngoài. Lao động nước ngoài nếu chấp nhận cái mức giá đó, bởi vì hiện nay thì cái giá trị tiền đô của Hoa Kỳ hay là đồng lương của Hoa Kỳ vẫn cao hơn, thì một số nước như Việt Nam sẽ nhận cơ hội đó. Vậy thì hiểu rằng là cái công việc đó không phải là một người đi làm nào khác của Hoa Kỳ bị lấy mất, mà là tất cả những cái người có năng lực cho phù hợp cho vị trí họ đã từ chối hết rồi thì mới đến tay một người lao động nước ngoài. Vậy nếu người lao động nước ngoài họ không nhận cái job này thì sao? Thì công ty sẽ bị ảnh hưởng, tức là cái công việc đó, công ty đó không vận hành tốt được, thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng tới cái công ty. Hiểu rõ như vậy để tránh cái trường hợp bị đánh lặng, một người tới thì mất việc của một cái người khác tại Hoa Kỳ. Không đúng. Nếu một người không tới thì cái công ty tại Hoa Kỳ đó không vận hành được với cái mức chi phí mà họ có thể đưa ra cho cái vị trí làm việc đó thưa quý vị. Dạ vâng, cảm ơn nhà báo Lê Phan với những thông tin và cả những cái chi tiết sau để chúng ta hiểu hơn về những cái chính sách và phản ứng của cựu tổng thống Donald Trump nó có hợp lý hay là không. Cảm ơn nhà báo. Xin cảm ơn anh Huy Trưởng và xin kính chào quý vị khán thính giả.